Phùng Thiệu Phong nói tình yêu của tôi và Triệu Lệ Dĩnh không giống như chuyện cổ tích, mối quan hệ giống như những khoản đầu tư đầy rủi ro, có những câu chuyện tình khi bắt đầu, người ta tin rằng nó sẽ giống như chuyện cổ tích, hai con người gặp nhau, yêu nhau, vượt qua mọi khác biệt rồi cùng đi đến cuối con đường, nhưng trong đời thực, tình yêu thường không đơn giản như vậy. Và khi Phùng Thiệu Phong từng nói rằng tình yêu giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh không giống chuyện cổ tích mà giống như những khoản đầu tư đầy rủi ro, rất nhiều người đã bất ngờ. Bởi câu nói ấy không lãng mạn, không ngọt ngào, nhưng càng nghĩ lại, người ta càng nhận ra nó thật đến đau lòng. Tình yêu trong chuyện cổ tích thường có một cấu trúc rất rõ ràng. Hai người gặp nhau đúng thời điểm, họ hiểu nhau gần như ngay lập tức, dù có khó khăn thì cuối cùng vẫn sẽ vượt qua để sống hạnh phúc mãi mãi. Nhưng tình yêu của người trưởng thành ngoài đời lại khác, nó không chỉ có cảm xúc, nó còn có trách nhiệm, áp lực, quá khứ, công việc, sự khác biệt trong tính cách và cả những tổn thương không dễ nhìn thấy. Có lẽ vì đã đi qua nhiều điều nên Phùng Thiệu Phong mới nhìn tình yêu bằng một góc nhìn rất thực tế như vậy. Khi bước vào mối quan hệ với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong không còn là chàng trai trẻ chỉ cần yêu là đủ. Anh đã bước qua tuổi 40, đã trải qua nhiều mối quan hệ, đã hiểu cảm giác nổi tiếng mang lại áp lực như thế nào. Ở độ tuổi ấy, tình yêu không còn là một cuộc phiêu lưu lãng mạn đơn thuần. Nó giống như một quyết định lớn, và bất kỳ quyết định lớn nào cũng đi kèm rủi ro. Có lẽ vì vậy mà anh dùng từ đầu tư, một khoản đầu tư luôn bắt đầu bằng hy vọng, người ta bỏ vào đó thời gian, cảm xúc, niềm tin và mong muốn sẽ nhận lại một kết quả tốt đẹp. Nhưng dù chuẩn bị kỹ đến đâu, không ai có thể chắc chắn điều gì sẽ xảy ra trong tương lai. Tình yêu cũng vậy, khi hai người bước vào hôn nhân, họ đều hy vọng sẽ đi cùng nhau thật lâu. Nhưng hy vọng không phải lúc nào cũng đủ để giữ một mối quan hệ tồn tại mãi mãi. Điều khiến câu nói của Phùng Thiệu Phong trở nên đặc biệt là vì nó không mang cảm giác cay đắng. Nó giống như một sự thừa nhận nhẹ nhàng rằng tình yêu vốn dĩ không chắc chắn. Bạn có thể rất yêu một người nhưng vẫn không thể đảm bảo rằng cả hai sẽ mãi phù hợp với nhau trong mọi giai đoạn cuộc đời. Khi mới công khai kết hôn, rất nhiều người từng tin rằng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một cặp đôi đặc biệt. Họ không quá phô trương tình cảm nhưng lại mang đến cảm giác bình yên. Một người điềm đạm, từng trải, một người mạnh mẽ, độc lập và chăm chỉ. Họ giống như hai con người đã đi qua rất nhiều sóng gió nên cuối cùng tìm được một nơi để dừng lại. Nhưng càng trưởng thành, con người càng phức tạp. Một người ở tuổi 20 có thể thay đổi rất nhanh vì tình yêu, nhưng một người ở tuổi 40 lại khác. Họ đã có những thói quen riêng, những góc nhìn riêng, những nguyên tắc sống được hình thành qua rất nhiều năm. Khi hai con người trưởng thành bước vào hôn nhân, điều khó nhất không phải là yêu nhau mà là học cách dung hòa hai thế giới đã hoàn chỉnh. Có lẽ chính vì hiểu điều đó mà Phùng Thiệu Phong ví tình yêu như đầu tư đầy rủi ro. Không ai bước vào một khoản đầu tư mà chắc chắn sẽ thắng tuyệt đối. Người ta chỉ có thể cố gắng, hy vọng và chấp nhận khả năng mất mát. Điều đáng buồn nhất trong tình yêu đôi khi không phải là hết yêu, mà là vẫn còn tình cảm nhưng lại không thể tiếp tục đi cùng nhau. Có những mối quan hệ không kết thúc vì phản bội hay tổn thương lớn. Chúng kết thúc vì khoảng cách dần xuất hiện, vì áp lực cuộc sống khiến hai người thay đổi theo những hướng khác nhau. Vì có những điều rất nhỏ tích tụ qua thời gian mà không ai nhận ra ngay lúc đó. Trong mắt công chúng, cuộc hôn nhân của họ kết thúc khá đột ngột. Không có scandal lớn, không có những màn tranh cãi công khai, chỉ là một thông báo ngắn gọn rằng họ quyết định chia tay trong hòa bình. Nhưng chính sự bình lặng ấy lại khiến người ta suy nghĩ nhiều hơn. Bởi nhiều khi những cuộc chia tay yên lặng mới là những cuộc chia tay đã được suy nghĩ rất lâu. Người ngoài thường muốn biết ai đúng ai sai, nhưng trong nhiều mối quan hệ trưởng thành, không hẳn tồn tại người sai hoàn toàn. Chỉ là hai người đã không còn có thể bước cùng nhịp nữa. Điều này rất khó giải thích bằng một lý do duy nhất. Nó giống như một con thuyền từ từ lệch hướng giữa biển lớn. Không có cơn bão nào thật sự xuất hiện, nhưng cuối cùng con thuyền vẫn không thể cập cùng một bến. Triệu Lệ Dĩnh là một người phụ nữ rất mạnh mẽ trong công việc. Cô quen với việc tự mình cố gắng, tự mình chịu áp lực và không dễ dàng dựa dẫm vào người khác. Chính sự mạnh mẽ ấy khiến nhiều người ngưỡng mộ cô, nhưng trong hôn nhân, đôi khi quá mạnh mẽ cũng tạo nên khoảng cách vô hình. Một người quen tự giải quyết mọi thứ thường khó chia sẻ cảm xúc của mình hoàn toàn, và khi cảm xúc không được nói ra, sự im lặng sẽ ngày càng lớn hơn. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong lại là kiểu đàn ông trưởng thành, nội tâm và kín đáo. Những người như vậy thường không thích đối đầu trực tiếp với cảm xúc tiêu cực. Họ chọn im lặng để giữ hòa bình, nhưng im lặng quá lâu đôi khi lại khiến hai người càng xa nhau hơn. Có lẽ tình yêu giữa họ chưa từng là chuyện cổ tích vì ngay từ đầu nó đã mang quá nhiều yếu tố thực tế. Hai người nổi tiếng, hai lịch trình bận rộn, hai cá tính mạnh, hai thế giới riêng đã tồn tại quá lâu trước khi gặp nhau. Họ yêu nhau trong một môi trường mà mọi hành động đều bị quan sát, mọi thay đổi đều bị phân tích. Áp lực đó đôi khi khiến cả những cảm xúc đơn giản nhất cũng trở nên khó khăn. Nhưng điều khiến nhiều người vẫn dành sự tôn trọng cho câu chuyện này là cách họ kết thúc. Không công kích nhau, không cố kéo công chúng về phía mình, không biến quá khứ thành công cụ tạo chú ý. Sau tất cả,
họ chọn giữ sự bình yên cho người còn lại. Điều đó cho thấy dù cuộc hôn nhân không kéo dài, ít nhất giữa họ vẫn từng tồn tại sự chân thành. Câu nói của Phùng Thiệu Phong về tình yêu giống những khoản đầu tư đầy rủi ro thật ra không hề bi quan, nó chỉ quá thật, vì bất kỳ ai từng yêu sâu đậm đều hiểu rằng tình yêu luôn đi kèm khả năng mất đi. Khi bạn mở lòng với một người, bạn cũng chấp nhận nguy cơ bị tổn thương. Khi bạn quyết định gắn bó với ai đó, bạn cũng bước vào một hành trình không thể biết trước kết quả. Nhưng con người vẫn yêu, dù biết có thể đau lòng, dù biết không có gì đảm bảo, bởi vì nếu không dám yêu chỉ vì sợ mất mát, cuộc sống sẽ trở nên rất trống rỗng. Có lẽ điều đẹp nhất trong câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không phải là việc họ đã ở bên nhau bao lâu, mà là họ đã từng thật lòng bước về phía nhau giữa một thế giới đầy áp lực và nghi ngờ. Trong một khoảng thời gian nào đó, họ đã từng tin rằng người kia là nơi mình có thể dừng lại, và đôi khi, chỉ cần như vậy thôi cũng đã đủ ý nghĩa rồi. Nhiều năm sau, có thể công chúng sẽ không còn nhắc nhiều đến cuộc hôn nhân ấy nữa. Những tin tức nóng rồi sẽ qua đi, những cuộc tranh luận rồi cũng lắng xuống, nhưng có lẽ vẫn sẽ có những người nhớ đến câu chuyện này như một ví dụ rất thật về tình yêu của người trưởng thành, không hoàn hảo, không cổ tích, không có kết thúc, mãi mãi hạnh phúc, nhưng chân thật, và chính vì chân thật nên nó mới khiến người ta suy nghĩ lâu đến vậy. Tin tức về việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn đã gây xôn xao lớn trong giới giải trí. Hai người từng có một cuộc hôn nhân ngắn ngủi nhưng cuối cùng đã ly hôn vì nhiều lý do. Tuy nhiên, các báo cáo gần đây cho biết họ đã tái hợp và bí mật kết hôn. Theo nguồn tin, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn giữ liên lạc sau khi ly hôn và thường xuyên đến thăm nhau, mặc dù chia tay vì một số mâu thuẫn, nhưng họ nhận ra vẫn còn yêu nhau sâu sắc. Vì vậy, sau một thời gian tìm hiểu và trò chuyện, họ quyết định bắt đầu lại và bí mật kết hôn. Sau khi tin tức được lan truyền, nhiều cư dân mạng đã bày tỏ lời chúc phúc và sự ủng hộ. Họ tin rằng cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một câu chuyện tình yêu đẹp và hy vọng họ sẽ tiếp tục hạnh phúc trong tương lai. Tất nhiên, một số người đã bày tỏ sự nghi ngờ và lo ngại về việc tái hôn của họ. Họ tin rằng những vấn đề trước đây của họ có thể chưa được giải quyết triệt để và việc quay lại với nhau có thể gặp nhiều thử thách hơn. Tuy nhiên, cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều tuyên bố rằng họ đã chuẩn bị sẵn sàng và sẽ cùng nhau đối mặt với mọi khó khăn và thử thách trong tương lai. Dù sao đi nữa, lễ tái hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một sự kiện vui vẻ. Chúng tôi hy vọng họ sẽ tiếp tục hạnh phúc bên nhau trong tương lai và mong chờ câu chuyện tình yêu của họ sẽ mang đến cho chúng ta nhiều cảm hứng và những khoảnh khắc xúc động hơn nữa. Dưới ánh đèn sân khấu của ngành giải trí, cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn là tâm điểm chú ý của công chúng. Năm 2018, cả hai ngọt ngào tuyên bố kết hôn, khiến không khí tràn ngập hạnh phúc và người hâm mộ đã gửi lời chúc phúc. Tưởng chừng đây sẽ là một câu chuyện tình yêu bền lâu, nhưng mọi chuyện không diễn ra như kế hoạch. Năm 2021, họ tuyên bố ly hôn, gây chấn động toàn bộ ngành giải trí. Không ai ngờ rằng, chỉ 4 năm sau khi ly hôn, họ lại tuyên bố tái hôn. Tin tức này ngay lập tức lan truyền trên các nền tảng mạng xã hội lớn, trở thành chủ đề nóng trên mạng. Hóa ra, trong thời gian ly thân, Phùng Thiệu Phong ngày càng nhận ra tầm quan trọng của Triệu Lệ Dĩnh và vì sự trưởng thành của con cái, anh đã lấy hết can đảm để theo đuổi cô một lần nữa. Trong thời gian này, Triệu Lệ Dĩnh cũng xem xét lại tình cảm của mình và nhận ra rằng tình yêu của cô vẫn còn đó. Giờ đây, họ đã lần lành, mong rằng họ sẽ cùng nhau vượt qua dông bão, thấu hiểu và tha thứ cho nhau, tạo dựng một mái ấm hạnh phúc cho con cái và mang đến một kết thúc hoàn hảo cho câu chuyện tình yêu đầy sóng gió này. Phùng Thiệu Phong đã rơi nước mắt khi nói về con trai mình, thể hiện tình phụ tử qua việc cùng nuôi dạy con với Chao Li-ying. Gần đây, tại một sự kiện quảng bá phim, Phùng Thiệu Phong hiếm khi nhắc đến con trai mình, Xiang Xiang, bày tỏ tình yêu thương sâu sắc của người cha và nỗi nhớ con. Điều này không tránh khỏi gợi nhớ đến cuộc hôn nhân được công khai rộng rãi của anh với Triệu Lệ Dĩnh và việc họ cùng nhau nuôi dạy con sau khi ly hôn. Đôi mắt của Phùng Thiệu Phong long lanh nước mắt khi nhắc đến con trai, thừa nhận rằng anh trân trọng thời gian bên con và sẽ cố gắng hết sức để giao tiếp với con như một người lớn, mang đến cho con sự đồng hành chất lượng cao. Sự trân trọng gia đình và thể hiện tình phụ tử này cho thấy sự dịu dàng và kiên định của Phùng Thiệu Phong với tư cách là một người cha. Sự kết thúc cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi. Hai người yêu nhau trong quá trình quay phim, từ người yêu trên màn ảnh trở thành vợ chồng ngoài đời thực, rồi chia tay trong hòa bình. Hành trình tình yêu của họ giống như một bộ phim tình cảm. Mặc dù cuộc hôn nhân ngắn ngủi, cả hai đều tuyên bố sẽ cùng nhau nuôi dạy con trai, cố gắng tạo cho con một môi trường yêu thương để lớn lên. Sau khi ly hôn, cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều thể hiện sự trưởng thành và trách nhiệm. Họ không chỉ duy trì mối quan hệ tốt đẹp ngoài đời mà còn nhiều lần được chụp ảnh cùng nhau, dùng bữa và dành thời gian cho con. Mối quan hệ hòa thuận này đặt hạnh phúc của con cái lên hàng đầu, thể hiện sự cam kết với gia đình và tình yêu sâu sắc dành cho con. Tuy nhiên, tin đồn về việc họ tái hôn vẫn tiếp tục lan truyền.
Mặc dù một số dấu hiệu dường như cho thấy khả năng hòa giải, nhưng những tin đồn này chủ yếu chỉ là suy đoán và kỳ vọng từ bên ngoài. Sau cùng, chỉ những người trong cuộc mới thực sự hiểu mối quan hệ của họ, và chúng ta không thể đưa ra kết luận chắc chắn chỉ dựa trên vẻ bề ngoài. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều là những diễn viên xuất sắc với những thành tựu nổi bật trong sự nghiệp, đặc biệt Triệu Lệ Dĩnh đã thành công chuyển mình thành một nữ diễn viên tài năng thông qua sự chăm chỉ và tài năng của mình, giành được sự công nhận và yêu mến của khán giả. Phần sau Vân cũng không ngừng nỗ lực trau dồi kỹ năng diễn xuất, mang đến cho khán giả nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa. Bất kể tương lai mối quan hệ của họ ra sao, chúng ta nên tôn trọng sự lựa chọn của họ. Suy cho cùng, mỗi người đều có con đường đời và những trải nghiệm tình cảm riêng, và chúng ta không thể quyết định thay họ, nhưng dù sao đi nữa, chúng ta hy vọng cả hai đều tìm được hạnh phúc và sự viên mãn của riêng mình, mang đến nhiều tác phẩm tuyệt vời hơn nữa cho khán giả. Đồng thời, chúng ta cũng nên chú ý đến những nỗ lực và sự tận tâm của họ trong việc nuôi dạy con cái. Là cha mẹ, cả hai đều đang cố gắng hết sức để tạo ra một môi trường yêu thương cho sự phát triển của con mình, và tinh thần trách nhiệm và sự tận tâm này xứng đáng nhận được sự tôn trọng và ngưỡng mộ của chúng ta. Tóm lại, sự xúc động của Phùng Thiệu Phong khi nhắc đến con trai đã cho thấy sự dịu dàng và cam kết không lay chuyển của anh ấy với tư cách là một người cha. Bất kể tương lai mối quan hệ của họ ra sao, chúng ta nên chúc họ tiếp tục thành công trong sự nghiệp, mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa cho khán giả, và cũng hy vọng họ tìm được hạnh phúc và sự viên mãn của riêng mình.